Để hiểu được bầu cử ở Mỹ diễn ra như thế nào thì trước tiên chúng ta hãy tìm hiểu một cách đơn giản xem hệ thống chính trị ở Mỹ vận hành ra sao nhé. Hệ thống chính trị liên bang Hoa Kỳ gồm có 3 nhánh ngang hàng. Theo thứ tự từng nhánh một, nhánh hành pháp chính là tổng thống. Tổng thống thì được bầu với nhiệm kỳ 4 năm, tối đa là 2 nhiệm kỳ. Nhánh tiếp theo là lập pháp, đó chính là quốc hội. Nhánh cuối cùng là tòa án tối cao Hoa Kỳ. Đây là định chế quyền lực cao nhất của nhánh tư pháp trong chính phủ Hoa Kỳ. Quốc hội Hoa Kỳ bao gồm 2 viện, đó là Hạ viện và Thượng viện. Hạ viện gồm tổng cộng 435 hạ nghị sĩ hay còn gọi là dân biểu và được bầu lại 2 năm một lần. Số hạ nghị sĩ đại diện mỗi bang sẽ tương ứng với dân số của bang đó. Hiện tại California là có số đại biểu đồng nhất trong Hạ viện với 53 người, không có giới hạn về số lần được bầu lại với một hạ nghị sĩ. Thượng viện có tổng cộng 100 thượng nghị sĩ, mỗi bang có 2 thượng nghị sĩ đại diện với nhiệm kỳ 6 năm và không có giới hạn về số lần được bầu lại đối với một thượng nghị sĩ. Tổng số thượng hoặc là hạ nghị sĩ của mỗi đảng có mặt trong thượng hoặc hạ viện đóng vai trò rất là quan trọng trong việc là đảng đó có nắm được quyền kiểm soát hạ viện hoặc là thượng viện hay không. Mặc dù thượng viện và hạ viện có vai trò giống nhau, đó là giám sát những hoạt động của chính phủ, nhưng những người lập quốc ở Mỹ cũng trao cho họ những thẩm quyền riêng. Họ có những vai trò riêng biệt, chẳng hạn như ở thượng viện đó là về việc bổ nhiệm và các hiệp ước, còn ở hạ viện là về thuế và chi tiêu ngân sách. Do vậy, việc phân định bên nào quyền lực hơn là điều không hề dễ dàng. Cuộc bầu cử tổng thống sẽ được tổ chức vào mỗi 4 năm vào ngày thứ ba đầu tiên của tháng 11. Trước đó thì đảng Dân Chủ và đảng Cộng Hòa, đây là hai đảng phái chính trị lớn nhất tại Mỹ, sẽ tổ chức đại hội để giới thiệu ứng viên tranh cử tổng thống và mỗi ứng viên tổng thống sẽ chọn vị phó tổng thống tranh cử cùng mình. Tổng thống và phó tổng thống của Hoa Kỳ sẽ được bầu gián tiếp. Mỗi tiểu bang trong số 50 tiểu bang và Washington DC được phân bổ số đại cử tri dựa trên số dân biểu trong Quốc hội cộng với 2 thượng nghị sĩ. Như vậy là có 535 đại cử tri đại diện cho 435 dân biểu ở Hạ viện và 100 thượng nghị sĩ ở Thượng viện. Cộng thêm với 3 đại cử tri đại diện của đặc khu Washington, như vậy là tổng cộng sẽ có 538 đại cử tri trực tiếp bầu ra tổng thống. Để đắc cử tổng thống thì số lượng phiếu đại cử tri tối thiểu mà ứng viên cần giành được là phải quá bán, nghĩa là từ 270 phiếu trở lên. Nghe thì có vẻ phức tạp. Vậy thì đại cử tri và cử tri là gì? Cử tri đó là người bỏ phiếu phổ thông, tức là người dân bình thường đủ điều kiện bỏ phiếu. Họ bỏ phiếu gián tiếp để bầu nên tổng thống. Thực chất cử tri bầu nên đại cử tri của mỗi bang và đây mới là những người trực tiếp bầu tổng thống. Ví dụ như tiểu bang Texas với số phiếu đại cử tri là 38, nếu ứng viên tổng thống đảng Cộng Hòa giành chiến thắng ở bang này với tỷ lệ số phiếu phổ thông là 55%, so với số phiếu của đảng Dân Chủ là 45% thì toàn bộ số phiếu đại cử tri của bang này sẽ thuộc về đảng Cộng Hòa. Còn đảng Dân Chủ sẽ không được bất kỳ số phiếu nào của bang này, cho dù họ có đến 45% cử tri của bang bầu cho họ. Và đại cử tri, mỗi người bỏ một phiếu duy nhất trong cơ quan lập pháp tiểu bang của họ vào giữa tháng 12 và tổng thống sẽ được bầu nếu nhận được hơn một nửa số phiếu đại cử tri. Và sau kỳ bầu cử năm nay thì tổng thống sẽ tuyên thệ nhậm chức vào ngày 20 tháng 1 năm 2021. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video, hãy nhấn like, subscribe để theo dõi những video sắp tới nhé.